tôi muốn cho bạn thấy một vài thuật toán tối ưu hóa nhanh hơn so với gradient descent. Để hiểu những thuật toán đó, bạn cần có khả năng sử dụng một thứ gọi là trung bình trọng số theo cấp số nhân, còn được gọi là trung bình động trọng số theo cấp số nhân trong thống kê. Trước tiên, hãy nói về điều đó, và sau đó chúng ta sẽ sử dụng nó để xây dựng các thuật toán tối ưu hóa phức tạp hơn. Mặc dù bây giờ tôi sống ở Hoa Kỳ, tôi sinh ra ở London. Vì vậy, đối với ví dụ này, tôi đã lấy nhiệt độ hàng ngày từ London từ năm ngoái. Vì vậy, vào ngày 1 tháng 1, nhiệt độ là 40 độ F. Và tôi biết hầu hết thế giới sử dụng hệ thống độ C, nhưng tôi đoán tôi sống ở Hoa Kỳ, nơi sử dụng độ F. Vậy là 4 độ C. Và vào ngày 2 tháng 1, trời là 9 độ C và cứ tiếp tục như vậy. Và sau đó khoảng giữa năm, một năm có 365 ngày. Vì vậy, đây sẽ là một ngày nào đó vào khoảng ngày 180, có lẽ là vào cuối tháng 5. Trời là 60 độ F, tức là 15 độ C và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, trời bắt đầu ấm hơn vào mùa hè và lạnh hơn vào tháng 1. Vì vậy, bạn vẽ dữ liệu, bạn sẽ có được kết quả như thế này. Với ngày 1 là một ngày nào đó trong tháng 1, đó là thời điểm bắt đầu mùa hè, và đó là cuối năm, khoảng cuối tháng 12. Vì vậy, đây sẽ là tháng 1. Ngày 1 tháng 1 là giữa năm gần đến mùa hè, và đây sẽ là dữ liệu từ cuối năm. Vì vậy, dữ liệu này trông hơi nhiễu, và nếu bạn muốn tính toán các xu hướng, loại trung bình cục bộ hoặc trung bình động của nhiệt độ, đây là những gì bạn có thể làm. Hãy khởi tạo V không bằng 0, và sau đó vào mỗi ngày, chúng ta sẽ tính trung bình nó với trọng số 0,9 nhân với bất kỳ giá trị nào trước đó cộng với 0,1 nhân với nhiệt độ của ngày hôm đó. Vì vậy, theta 1 ở đây sẽ là nhiệt độ từ ngày đầu tiên này, và vào ngày thứ hai, chúng ta lại tính trung bình có trọng số. Vì vậy, 0,9 nhân với giá trị trước đó cộng với 0,1 nhân với nhiệt độ hôm nay, và cứ tiếp tục như vậy. V2 cộng 0,1 nhân theta 3 và cứ tiếp tục. Và công thức tổng quát hơn là V vào một ngày nhất định là 0,9 nhân với V từ ngày hôm trước cộng với 0,1 nhân với nhiệt độ của ngày hôm đó. Vì vậy, nếu bạn tính toán điều này và vẽ nó bằng màu đỏ, đây là những gì bạn nhận được. Bạn nhận được một trung bình động của cái được gọi là trung bình trọng số theo cấp số nhân của nhiệt độ hàng ngày. Vậy hãy xem phương trình chúng ta có từ slide trước. Đó là VT bằng trước đây chúng ta có 0,9. Chúng ta sẽ biến nó thành tham số beta. Beta nhân với VT trừ 1 cộng với. Và sau đó trước đây chúng ta có 0,1. Chúng ta sẽ biến nó thành một trừ beta nhân với theta t. Vì vậy, trước đây chúng ta có beta bằng 0,9. Hóa ra là vì những lý do chúng ta sẽ đi sâu vào sau này. Khi bạn tính toán điều này, bạn có thể nghĩ VT xấp xỉ trung bình trên một cái gì đó như 1 trên 1 trừ beta ngày nhiệt độ. Ví dụ khi beta bằng 0,9, bạn có thể coi đây là trung bình trong 10 ngày nhiệt độ gần nhất, và đó là đường màu đỏ. Bây giờ, hãy thử một cái gì đó khác. Hãy đặt beta rất gần 1. Giả sử nó là 0,98 thì nếu bạn nhìn vào 1 trên 1 trừ 0,98, cái này bằng 50. Vì vậy, đây là, bạn biết đấy, hãy nghĩ về điều này như là trung bình trên khoảng 50 ngày nhiệt độ gần nhất. Và nếu bạn vẽ đồ thị đó, bạn sẽ có được đường màu xanh lá cây này. Vì vậy, hãy chú ý một vài điều. Với giá trị beta rất cao này, biểu đồ bạn nhận được mượt mà hơn nhiều vì bây giờ bạn đang tính trung bình trên nhiều ngày nhiệt độ hơn. Vì vậy, đường cong ít yếu hơn, bây giờ mượt mà hơn. Nhưng ở mặt trái, đường cong bây giờ bị dịch chuyển xa hơn về bên phải vì bây giờ bạn đang tính trung bình trên một cửa sổ nhiệt độ lớn hơn nhiều. Và bằng cách tính trung bình trên một cửa sổ lớn hơn, công thức này, công thức trung bình trọng số theo cấp số nhân này, nó thích ứng chậm hơn khi nhiệt độ thay đổi. Vì vậy, có một chút độ trễ. Và lý do cho điều đó là khi beta bằng 0,98, thì nó sẽ tạo ra rất nhiều trọng số cho giá trị trước đó, và trọng số nhỏ hơn nhiều, chỉ 0,02, cho bất cứ điều gì bạn đang thấy ngay bây giờ. Vì vậy khi nhiệt độ thay đổi, khi nhiệt độ tăng hoặc giảm, trung bình trọng số theo cấp số nhân này chỉ thích ứng chậm hơn khi beta quá lớn. Bây giờ hãy thử một giá trị khác. Nếu bạn đặt beta ở một cực trị khác, giả sử nó là 0,5, thì theo công thức chúng ta có ở bên phải,
Đây là một cái gì đó giống như trung bình trên nhiệt độ chỉ 2 ngày. Và bạn vẽ đồ thị đó, bạn sẽ có được đường màu vàng này. Và bằng cách chỉ tính trung bình trên nhiệt độ 2 ngày, bạn có nhiều hơn, như thể bạn đang tính trung bình trên một cửa sổ ngắn hơn nhiều. Vì vậy, bạn ồn ào hơn nhiều, dễ bị ảnh hưởng bởi các yếu tố ngoại lai hơn nhiều. Nhưng điều này thích ứng nhanh hơn nhiều nếu nhiệt độ thay đổi. Vì vậy, công thức này là cách bạn thực hiện trung bình trọng số theo cấp số nhân. Một lần nữa, nó được gọi là trung bình động trọng số theo cấp số nhân trong tài liệu thống kê, và tôi sẽ gọi nó là trung bình trọng số theo cấp số nhân cho ngắn gọn. Và bằng cách thay đổi tham số này, hoặc sau này chúng ta sẽ thấy nó thực sự là một siêu tham số của thuật toán học của bạn. Bạn có thể có được các hiệu ứng hơi khác nhau, và thường sẽ có một số giá trị ở giữa hoạt động tốt nhất. Điều đó mang lại cho bạn đường cong màu đỏ, mà bạn biết đấy, có thể trông giống như một giá trị trung bình tốt hơn của nhiệt độ so